Hey, teman-teman, Taven ada di sini. Dan dalam video hari ini, kita akan membersihkan barang-barang keren sangat mahal yang tertutup kotoran. Tapi ada tantangannya, kita akan membersihkannya menggunakan benda acak. Mari kita lihat seberapa beruntung kita. Orang yang memiliki benda terberat kalah, atau orang dengan poin paling sedikit di akhir akan mendapatkan hukuman. Tonton video sampai akhir untuk mengetahui siapa yang kalah. Tapi apa hukumannya, Stan? Hukuman hari ini cukup spesial. Ini adalah tong lumpur beracun. Apa? Ya, aku pasti tidak akan masuk ke sana. Dan lihat timbangan raksasa ini. Mereka sangat akurat. Hey, jangan curang, Stan. Ayo kita ke babak pertama. Ayo. Wow, jadi ini babak pertama. Aku penasaran apa itu? Aku yakin ini PlayStation. Apa? PlayStation? Kamu gila, bro? بابا جاي لبلا ستيشن 5. على ستيشن 5. Ini jelas PlayStation 2 karena lebih kecil. Kamu tahu. Ya, PS Slim. Slim. Kita hanya punya satu cara untuk mengetahuinya, membersihkannya. Tuh. Tidak membuat banyak suara jadi bisa apa saja. Mari pilih nomornya. Oh, apa ini? Benda nomor 25. Mari kita lihat apa itu. Wow, sikat toilet. Kamu tahu, ini tidak terlalu buruk karena aku bisa menyikat. Aku bisa membersihkan. Ya, aku akan coba yang terbaik. Aku penasaran apa ini. Aku yakin sekali ini PlayStation. Dan kemudian bisa diambil 21. Jadi, apa bendanya? Apa yang harus aku lakukan dengan pengering rambut? Jadi aku tidak bisa benar-benar meniupnya karena itu. Mari mulai pengatur waktunya dan kita mulai. 3, 2, 1. Ayo. Tayo. Ayo. Ya. Oh, mulai melunak. Pergi seperti ini. Aku rasa ini tidak berhasil. Maksudku sedikit. Ada sedikit debu yang keluar. Wow, lihat itu. Toh, Tuhan ini benar-benar bekerja dengan baik. Aku tidak mendapatkan hasil apapun dengan ini. Tunggu sebentar. Tidak ada aturan tentang apa yang seharusnya kita lakukan dengan benda ini. Jadi bagaimana jika? Ya, ayo. Ya, tunggu sekarang. Aku pasti akan mengalahkan Stanley. Begitu banyak debu. Aku rasa aku sudah tahu apa ini. Aku rasa ini adalah MacBook. Aku harap Stan mendapatkan benda yang benar-benar buruk. Ini sangat bagus. Ini seperti benda terbaik yang pernah ada. Oh, Tuhan. Tayo. Aku akan membersihkan semuanya. Oh, tunggu. Aku hampir lupa bagian belakangnya. Ini akan menjadi lebih sulit sekarang. Oh, hanya tersisa 10 detik. Cepat. Aku harus mengerjakan bagian bawah juga. 5, 4, 3, 2, 1. 1. Hai, teman-teman. Oh, Selesai. Aku rasa aku melakukannya cukup baik. Lihat ini. Hanya ada sedikit kotoran di bagian belakang. Tapi secara keseluruhan aku rasa ini cukup baik. Mari kita lihat seberapa baik Stanley melakukannya. itu hampir seperti baru. Mungkin masih bisa digunakan. Ini bukan PlayStation yang aku harapkan, tapi tetap cukup bagus. Jika kamu ingin aku menang, tekan tombol subscribe. Cika-cika. Hancurkan tombol like jika kamu ingin aku menang. Mari kita lihat hasil kita. Wow, punyamu cukup bersih, tapi punyaku jelas lebih bersih. Ya, aku tidak tahu tentang itu. Mari kita periksa bagian bawahnya. Itu terlihat seperti bagian bawah sepatuku. Ya, kita masih harus menimbangnya dan melihat siapa yang menang. 3, 2, jalan. Ya, Tayo. Aku sudah bilang aku akan menang. Kamu curang. Aku melihatmu. Kamu mendorongnya. Aku melihat kamu mendorongnya. Aku tidak mendorongnya. Guys, tuliskan di komentar di bawah jika kamu pikir aku curang. Ayo ke babak berikutnya. Babak 2. Menurutmu apa yang ada di dalam? Ini jelas sepatu. Aku rasa tidak akan begitu jelas. Aku pikir ini kapal pesiar mainan. Bagaimana dengan itu? Kak, kenapa harus kapal mainan? Hanya ada satu cara untuk mengetahuinya. Untuk membersihkannya. Ayo, ini dia. Teman-teman, menurut kalian apa yang ada di dalam? Tulis di kolom komentar. Aku pikir itu yaks mainan. Tapi sekarang mari kita pilih benda kita. Ini dia. Benda nomor 14. Apa? Lakukan. Serius. Tusuk gigi. Ini tidak akan menyebabkan kerusakan. Bagaimana ini bisa merusak? Aku cukup yakin ini adalah sepatu dan aku berharap bisa mengalahkan Ivan di babak ini. Mari kita cari tahu benda apa yang kita dapatkan. Nomor 10. Ayo, harusnya bagus. Oh, tidak. Tidak. Oh, kenapa? Mulai pengatur waktunya. 3, 2, 1. Ayo. Ayo, apa ini? Ini tidak melakukan apapun. Tusuk gigi terlalu tumpul dan kecil.
ini tidak bekerja. Oh, Saya pikir saatnya untuk rencana B. Mari kita coba putar tusuk gigi dan mungkin menggoresnya seperti ini. Ini bekerja sedikit lebih baik, tetapi tetap saja, ini tidak cukup untuk membersihkan seluruh sepatu ini. Tan pasti akan memenangkan tantangan ini. Lakukanlah. Baiklah. Tunggu sebentar. Apa? Dan itu juga patah. Ini menjadi jauh lebih buruk sekarang. Tunggu. bagus. Sekarang saya punya 2 tusuk gigi. Bahkan lebih baik. Ya, kemenangan, aku datang. 10 detik tersisa. Apa? Tidak. Tidak. Oh, 5, 4, 3, 2, 1. Sudah waktunya. Saya pikir Ivan akan memenangkan yang ini. bahkan tanganku sendiri pun tidak berhasil. Saya melihat tali sepatu. Saya pikir itu adalah sneaker. Tetapi untungnya saya tidak membutuhkannya. Saya punya koleksi lengkapnya. Tunggu sebentar. Sepatunya putih. Saya punya ide. Mari kita timbang ini di timbangan. Mari kita timbang sneakers kita, Ivan. Ternyata itu adalah sneakers dan bukan perahu mini. Wow, itu terlihat sangat bersih. Apa yang kamu gunakan? Hanya kemoceng. Kamu berhasil melakukan itu dengan kemoceng? Hormat. Weh, tunggu. Kenapa sepatumu begitu kotor? Oh, kamu tahu, hujan dan berlumpur di luar, jadi itu. Baiklah, anggap saja itu terjadi. Baiklah, mari kita timbang. 3, 2, 1, mulai. Ya, Bro, sudah agak menduga itu. Tapi bagaimana kamu bisa membuatnya begitu bersih? Ini tidak mungkin. ini seperti kemoceng ajaib atau sesuatu, bro. Cuma itu saja. Itu terlihat sangat mencurigakan. Tetapi mari kita lanjutkan. Waktunya untuk putaran 3. Apa tebakanmu? Saya kira itu topi, seperti kamu tahu, seperti topi tinggi atau semacamnya. Bisa jadi. Saya masih berpikir itu adalah kapal pesiar mainan. Oh, Tuhan, orang ini. Tapi jujur, mungkin semacam trofi. Tapi ya, mari kita lihat. Saya mengambil yang ini. Tapi wow, tunggu sebentar. Apa? Tidak, itu milikku. Oke, tahu nggak? Saya akan mengambil yang ini dan saya masih akan mengalahkanmu. Oke, mari kita lihat. Oke, jadi teman-teman, saya pikir ini adalah topi tinggi. Saya akan mengambil nomor saya, nomor 20. Berharap untuk sesuatu yang benar-benar bagus kali ini. Karena terakhir kali itu benar-benar mengerikan. Oh, sebuah celengan. Semoga ini berhasil dengan baik. Baiklah, mari kita lihat objek apa yang akan saya dapatkan. Tuh, ini tidak berhasil. Mari kita lihat apa itu. Wow, sebuah palu? Sekarang ini baru seru. Ini akan sangat mudah. Waktumu dimulai dalam 3, 2, 1. Ayo jalan. Ayo mulai. Oh, saya sudah bisa merasakan kemenangan. Ini bahkan tidak bekerja. Tunggu sebentar. Tidak ada aturan yang melarang saya membukanya dan mengambil apa yang ada di dalamnya. Oh, sebuah koin. Ini seperti hadiah dari Tuhan. Ya. Oh, ini jauh lebih cepat. Semua kotoran ini akan hilang seperti ini. Apa artinya itu? Saya kira saya akan terus melanjutkan. Dan berpura-pura tidak ada yang terjadi. Oh, saya bisa melihatnya. Masih terlalu lambat. Hanya tersisa 30 detik. Tidak ada yang berhasil. Saya tidak berpikir itu adalah topi. Saya pikir itu mungkin semacam mangkuk, mungkin gelas. Saya tidak yakin. Ambil saja, ambil itu. Oh, bagaimana saya bisa menimbang ini? Bukan saya. Hanya 10 detik. Tidak ada yang cukup. Waktunya habis. Saya berhasil membersihkan sedikit, tapi sepertinya tetap tidak cukup. Saya pikir saya kalah dalam putaran ini, teman-teman. Ya, saya pikir saya akan mengambil ini. Mungkin apapun yang Stanley miliki akan lebih ringan. Mari kita lihat. Baiklah, mari kita lakukan ini. 3, 2, 1. Bro, Saya pasti memenangkan putaran ini. kesalahan saya. Bro, Gimana itu? Itu patah. pasti kamu kalah. Bukan salah saya bahwa itu patah. Jadi jika kamu menang, kamu tak bisa menyimpan vas yang patah itu. Saya tidak peduli. Saya tetap akan menang dan mendapatkan poin. Jadi di akhir saya tidak mendapatkan hukuman. 3, 2, 1. Ya, saya kira saya menang. Dia curang lagi. Saya pikir saya memenangkan itu. Diskualifikasi. Ya, tidak ada yang perlu dilihat di sini. Saya jelas menang. Tetaplah di sini untuk melihat Stanley berenang di ember lumpur itu. Kita akan lihat tentang itu, Ivan. Ini belum berakhir, teman. Mari kita lanjutkan. Oh, saya harap kita mendapatkan sesuatu yang menarik kali ini. Menurutmu itu apa? Pasti bukan PlayStation, Stanley. Ya, itu pasti bukan kapal pesiar mainan. Saya yakin itu. Sebenarnya, aku tidak mau berbagi ide denganmu. Kenapa tidak? Karena saya jahat. Mengejutkan. So, baiklah, teman-teman.
Mari kita lihat apa saja mereka. Mari kita bersihkan. Baiklah, Ivan sering curang belakangan ini dan aku tidak suka. Jadi aku akan tunjukkan padanya mengapa aku akan jadi pemenang dan mengapa dia akan mendapatkan hukuman. Jadi, aku akan mendapatkan nomorku yang jelas adalah nomor 15 dan aku akan menang. Ya, akhirnya keberuntungan berpihak padaku. Dan ini adalah ronde di mana aku buktikan Ivan salah bahwa aku akan menang. Jadi, aku punya sedikit air dan seperti yang kamu tahu, air sangat bagus untuk membersihkan lumpur. Mari lihat aku menang sekali lagi dan pilih objeknya. Ini angka 9. Jadilah sesuatu yang bagus. Jadilah sesuatu yang bagus. Hah? Apa ini? Apakah ini es krim? Ini benar-benar troll. Bagaimana caranya aku menghancurkan kotoran dengan es krim? Aku rasa dia hanya mengejekku. 3, 2, 1, ayo mulai. Aku benar-benar berharap ini bukan barang elektronik karena ini terlihat seperti semacam tablet atau iPad. Mari kita coba. Oh, mungkin seperti ini. Lakukan sesuatu setidaknya. Kamu tahu nggak? Aku tahu fisika. Ini akan meleleh dan akan melarutkan kotoran. Hanya ini masalah waktu. Atau apakah benar begitu atau tidak? Oke, jadi lumpurnya terlepas dengan sangat mudah. Kita punya sedikit masalah. Ini adalah iPad. Aku sudah lama menginginkan iPad. Aku harap ini adalah yang tahan air. Aku cukup yakin mereka tahan air, kan? Oh, teman-teman, aku punya ide cemerlang. Ada tongkat di dalam es krim. Aku akan gunakan tongkat itu dan makan es krim. So, aku mendapat tongkatnya dan aku pikir tersisa 2 menit. Ayo mulai. Oh, ini jauh lebih baik. Tuh. Oh, aku pikir aku tahu seperti apa ini. Aku pikir ini adalah iPad. Baiklah, 10 detik lagi, cepat. Toh, ayolah. Tersisa 10 detik. Tidak. 4, 3, 2, dan 1. Baiklah, itu benar-benar bersih. Tapi ini juga sangat basah, jadi aku tidak tahu apakah ini akan menyala. Mengingat aku menggunakan es krim untuk melakukan ini tidak terlalu buruk. Mari kita lihat apa yang dimiliki Stanley. Bagus. Apa? Tidak lagi. Jadi apa yang kamu gunakan? Kamu tadi dapat apa? Aku punya, air. Kamu sangat beruntung. Dan lihat apa yang aku punya. Aku punya es krim. Apa yang harus aku lakukan dengannya? Apakah kamu memakannya? Ya, itu sangat So good and tasty. baiklah. Mari kita timbang benda-benda ini. 3, 2, 1, mulai. Oh ya, Kau, terima itu. kamu beruntung sekali lagi. Aku sudah lama menginginkan iPad ini. Dan kamu tahu apa lagi yang aku impikan? Kamu mendapatkan hukuman. Coba nyalakan iPad. Coba saja. Tidak, baterainya habis. Coba saja nyalakan iPad-nya. Baterainya habis. Sebenarnya, baterainya habis. Oh ya, kamu masukkan ke dalam air. Kamu bodoh. Kamu menang di ronde ini. Tapi dengan harga berapa? Kamu menenggelamkan iPad. Aku mendapatkan iPad. Ras, menurutmu itu apa? Ini bisa jadi banyak hal, kamu tahu. Mungkin ini seperti kerang atau sesuatu seperti kerang besar. Ini memiliki bentuk seperti kerang. Tahukah kamu, aku benar-benar ingin membersihkan ini dan melihat apa yang ada di dalamnya. Oke teman-teman, yang satu ini cukup kecil jadi seharusnya cukup mudah untuk dibuka. Jadi mari kita ambil barang kita dan coba. Oh, nomor 18. Wow, sabun tangan. Sabun tangan beraroma. Jadi, mari kita pilih objeknya. Nomor 18. Aku harap ini beruntung. Tuh, itu keren, semprotan air. Aku sangat bersemangat untuk yang satu ini. Teman-teman, jangan lupa untuk berlangganan atau aku akan menyiram kalian sekarang juga. Ayo. Oke, hanya bercanda. Tidak ada ancaman di sini. Atau mungkin jika kalian tidak berlangganan. Waktu akan dimulai dalam 3, 2, 1. Ayo mulai. Ayo mulai. Wuhu. Ini sangat menyenangkan. Tahukah kamu bersihkan sedikit dan oke, aku harus menunggu. Aku harus mengorbankan waktuku, tetapi jika aku menggunakan cukup sabun, mungkin akan melunak dan berfungsi seperti air. Mari kita berharap ini jadi sedikit lebih lembut, dan kemudian mungkin kita bisa membukanya. Tunggu, mengapa tidak ada yang terjadi? Air seharusnya bisa membantu. Ini tidak larut. Aku rasa aku harus melakukannya. Ya. Oke, seharusnya itu cukup lama. Ya, aku harap Ivan melakukannya jauh lebih buruk dariku. Oh, tunggu. Ini terlihat seperti sesuatu yang berharga. Ini adalah jam tangan. Aku pikir aku tidak seharusnya memukul sekeras itu. Oke, 5, 4, 3, 2. Mengejutkan sekali. Baiklah. Aku pikir aku sudah melakukan yang terbaik. Itu adalah jam tangan emas dan perak sangat mulus. Seperti baru. Ini sebenarnya terlihat cukup bagus. Mari kita timbang. Mari kita perlihatkan jam-jamnya. Tuh, Lihat bling-bling itu. lihat yang ini. Ini jauh lebih bersih daripada punyamu. Dan juga ini teman, langsung dari Rolex, tahu kan? Baiklah, mari kita timbang dan lihat siapa yang menyimpannya. Jalankan. Tidak. Naik. Ah, sudah berhenti? Kamu dapat apa? Aku punya sabun.
Sabun itu bahkan lebih baik daripada air. Sekarang aku bisa menyimpan Rolex-nya. Ayo. Dan dapatkan 1 poin lagi. Ya, dia semakin dekat dengan hukuman Ivan. Percaya prosesnya. Mari kita lanjutkan. Saatnya untuk putaran 6. Aku punya beberapa ide. Mungkin lilin. Apa lagi? Bisa saja minuman seperti kaleng. Aku pikir iya. Ayolah. Kita bahkan belum mulai tantangannya. Dan kamu sudah curang. Tidak, itu kecelakaan. Aku janji. Ya, pasti itu tidak sengaja. Tentu saja itu kecelakaan. Ayo, kita bersihkan mereka. Oke, teman-teman. Jadi aku mengguncangnya dan aku cukup yakin itu minuman. Mari kita ambil barang-barang kita. 17. Aku sudah tidak tahu harus berbuat apa lagi. Kamu tahu, ini semakin buruk setiap putaran. Semoga jadi sesuatu yang bagus. Nomor 10. Ini adalah nomor keberuntungan. Tolong sesuatu yang baik. Apa? Tumpit? Tidak. Waktu mulai dalam 3, 2, 1. Ayo. Tayo, mari kita pergi. Sekarang beginilah rasanya koin itu. Sangat lambat. Aku bahkan tidak bisa memukulnya dengan apapun karena itu lentur. Bahkan gak keras sama sekali. Lihat. Tuh, ini tidak berjalan dengan baik. Oh, ini Coca-Cola. Aku sudah menang di putaran ini. Tidak. Hanya tersisa sedikit waktu cepat. Aku pikir Ivan mungkin melakukan hal yang sama. Aku punya ide. Aku membersihkan bagian luar. Sekarang aku akan membersihkan bagian dalam. Seharusnya lebih ringan dan Ivan akan mendapatkan hukuman itu. Oh ya, aku harus memoles bagian atasnya. Kamu tahu, hanya untuk membuatnya lebih bersih. Oh, tidak mungkin. Aku salah lagi. Bagaimana aku bisa melakukan ini? Apakah ini dihitung sebagai barang yang rusak? Aku sangat berharap tidak. Ya, mari kita pergi ke timbangan besar dan lihat apa yang Stanley pikirkan. Waktunya untuk menunjukkan botol kita. Tunggu, dia minum punyamu. Ya, kamu menghancurkan punyamu. Ya, tidak masalah, karena sekarang skornya 3-2 untukmu. Dan jika aku menang di putaran ini, akan menjadi 3-3 dan seri. Jadi kita berdua akan masuk ke dalam barrel. Tidak bisa keduanya pergi. Mari kita timbang mereka. 3, 2, 1, ayo. Tidak. Ya. Aku menang. Aku tidak mendapatkan hukuman. Terima kasih pada semua orang yang mendukungku dan tahu aku akan menang. Sekarang berlangganan tekan tombol suka. Tinggalkan komentar dan ucapkan selamat dan betapa Ivan payah. Aku sudah bisa merasakan tanah dingin itu. Oh, apa yang kamu dapatkan dari itu? Ya Tuhan, kamu akan bau. Tidak mungkin. Ini sangat dingin. Mari kita lakukan kaki dulu. Itu sangat menjijikkan. Ini sangat dingin. Kamu dingin, biar aku bantu kamu. Apa maksudmu bantu aku? Tunggu, apa maksudmu bantu aku? Aku bisa melakukannya sendiri. Tidak mungkin. Tuhan, itu sangat... Ayo, dorong aku masuk. Masuk lebih dalam. Teman-teman, berlanggananlah ke saluran ini agar kamu tidak ketinggalan video Karen lainnya seperti ini. Aku penasaran di mana Ivan akan berakhir lain kali. Jangan lihat. Kamu maksudkan dirimu. Hey! Chào các bạn, Alvin đây. Hôm nay tôi và Maria sẽ cùng nhau tham gia một thử thách cực kỳ hấp dẫn mang tên Dọn sạch thì được giữ. Chúng tôi sẽ dọn dẹp một số món đồ hay ho và đắt tiền nhất từ động đất mạng này. Sau mỗi vòng kéo dài 5 phút, chúng tôi sẽ cân các món đồ trên một chiếc cân khổng lồ. Vật phẩm của ai nhẹ hơn thì người đó sẽ giành chiến thắng. Và cuối cùng, người thua cuộc sẽ phải chịu một hình phạt kinh khủng ghê tởm nhất từ trước đến giờ. Hãy nhấn nút like đi nào. Bắt đầu thôi. Được rồi, vòng đầu tiên. Và mỗi vòng dài 5 phút, tôi có một món đồ khá lớn bị bao phủ trong đất ở ngay đây. Tôi không biết đây là cái gì. Hãy để lại dự đoán của bạn trong phần bình luận nhé. Trông nó có vẻ như một loại hợp nào đó, nhưng hình dạng lại hơi cong cong. Được rồi các bạn, tôi tin là mình đã biết có gì ở bên trong đây. Nhưng trước tiên chúng ta phải tìm cách để dọn dẹp nó bằng cái gì đây. Tôi có một cảm giác rất may mắn với món đồ này đây. Nào, cố gắng lên. 13, trời ơi, hy vọng là tôi sẽ gặp may mắn. Chúng ta cùng cho xem nhé. Bây giờ là lúc dọn dẹp. Và để tăng thêm niềm vui, chúng tôi sẽ nhận các công cụ ngẫu nhiên. Tôi mong mình may mắn. Cái này 19. Tuyết, không tệ. Tôi có một cái máy vận vít điện. Bắt đầu thôi. Một cây trội sao? Tôi phải làm gì với thứ này đây? Chẳng lẽ tôi phải dùng nó để quét sạch bụi đất à? Nhưng tôi nghĩ đồng hồ đã bắt đầu rồi, nên hãy thử làm gì đó xem. Ồ, nó đang bông ra. Thực ra cũng có tác dụng đấy. Woo! Này các bạn. Được rồi, hãy thử cái máy vận vít điện này xem. Được rồi, bắt đầu nào.
Wow, wow. Ôi, nhìn kia, tôi có thể khắc nó ra được. Dụng cụ này hoạt động khá hiệu quả đấy chứ. Nếu tôi thử phá nó thành những mảnh nhỏ như thế này thì sao? Tôi nghĩ tôi bắt đầu biết đây là cái gì rồi. Nhưng để biết chắc cái gì, không, hãy khám phá phần này, phần trên cùng. Không thấy màu gì. Tôi cho rằng mình vừa làm sạch hầu hết bụi bặm rồi, nhưng chúng ta vẫn cần xử lý mật bên kia và cả phần phía trên nữa. Nào, cố gắng lên, tiếp tục thôi. Các bạn ơi, tôi nghĩ tôi biết nó là gì rồi. Tôi nghĩ đó là một cái máy PS5. Tôi sắp có thêm một cái máy PS5 nữa, tuyệt vời. Nó màu đen, bây giờ tôi biết nó là gì rồi. Đó là một cái máy PS5. Sao mình không nhận ra ngay nhỉ? Nhưng thời gian sắp hết rồi. Tôi cần phải làm nhanh hơn. Cố lên. Nào nào, để đẩy nhanh tiến độ hơn, tôi có thể dùng cái này như một chiếc búa. Ồ, nhìn miệng to này, nó hoạt động rất hiệu quả. Bây giờ đến phía bên kia. Cố lên. Ôi trời. Tôi phải cố gắng hết sức vì tôi không muốn Aven thắng. Tôi vừa nảy ra ý tưởng. Cái cây chổi này của tôi hai mặt lận. Một mặt để mình phá tan lớp đất cũng bám vào, còn mắt kia thì mình sẽ dùng để quét sạch. Vậy nên chuyển thôi nào. Mọi người biết gì không? Còn 10 giây nữa. Tôi quá tự tin vào cái này. Maria không có cơ hội thẳng tôi đâu, và chắc cô ấy cũng bộc phải đồ dồm thôi. Nên là tôi xong rồi đây. Xong, tôi hy vọng nó sạch hơn PS5 của Aven. Cùng cân xem sao. Nào, hãy cùng xem máy PS5 của mọi người ra sao nhé. Của tôi sạch bỏng, tôi sẽ thắng. Anh chắc không? Tôi nghĩ rằng mình sẽ giành chiến thắng. Tuy nhiên, cân nặng mới chính là yếu tố quyết định người chiến thắng. Yes. Nào, bắt đầu thôi. Sẵn sàng chưa? 3, 2, 1. Và 1. Tuyệt vời ông mặt trời, cố lên nào, tôi đã giành chiến thắng trong vòng này rồi. Của mình bị hạ xuống vì nó nặng hơn. Đáng lẽ mình nên cố gắng hơn nữa. Cô dùng dụng cụ gì? Ồ, tôi đã sử dụng máy gắn vít điện đó. Ồ, cũng khá tốt, không biết sao cô thua. Tôi chỉ dùng chổi thôi. Anh cứ lấy đi, chắc là nó đã hỏng rồi. Được rồi, thôi nào chúng ta cùng sang vòng kế tiếp nhé. Rõ ràng là nó chẳng hề có mùi gì cả. Nhưng có vẻ là một loại giày nào đó. Có thể là giày Jordan, có thể là giày Nike bình thường, hoặc là giày Adidas. Khá nặng đấy. Có lẽ nào là Air Max không? Ồ, nếu đúng là vậy thì tốt quá, vì chúng rất đắt và rất đẹp. Nhưng tôi thực sự muốn biết bên trong có gì, vậy nên hãy chọn dụng cụ thôi. Mọi người, nhìn đi, rõ như ban ngày. Đây không phải ghề, cũng không phải bóng, không phải một cây bút. Rõ ràng đây là John Cena. Đôi giày, giờ thì chọn dụng cụ nào? Yep. Ồ, số 7, con số 7 may mắn xuất hiện lần này rồi. Trông như là khu vui chơi cát cho trẻ em. Nhưng các bạn biết không, nó có một vài lựa chọn khả thi đó. Chúng ta có sẵn rất nhiều loại dụng cụ, ví dụ như cái chia, cái seng hoặc là một cái seng mini. Chúng có thể sẽ hữu ích, nên tôi có thể sẽ thử chúng. Cố gắng lấy đôi giày thể thao đó ra. Cái này 18. Ôi trời, một chiếc máy trồn cơ đấy. À, tôi có cảm giác là cái này sẽ hiệu quả lắm đây. Có sao rồi, bắt đầu với sao nhé. Cố lên, nhanh nào, nhanh nào. Ok, ngôi sao này không hiệu quả lắm. Wow, đôi giày này là gì vậy? Tôi không thể nhìn rõ được. Nó màu cam và đen, phải xem bên trong có gì. Khoan, cái gì kia? Có phải thứ tôi đang nghi không là chữ ký à? Tôi nghĩ đó là chữ ký của Messi. Trời ơi, món này xinh quá. Tôi phải làm sạch hết đất và chắc chắn sẽ giữ nó. Ồ, ok, hình như tôi tốn nhiều thời gian quá rồi. Ồ, giờ làm gì đây? Đến lúc làm bánh bùn rồi. Trời ơi, bụi bay khắp nơi luôn. Ôi Chúa ơi. Một đôi giày màu cam. Ôi, không vấn đề gì. Tôi chẳng có đủ thời gian. Rồi đến mắt còn lại. Ha, cái gì đây? Gì cơ? Lạ thật. Có mấy chữ viết nguệch ngoạc trên giày. Chắc là cứ lắm rồi. Nhưng cứ tiếp tục thôi. Chỉ còn 5 phút cuối cùng và tôi phải nói rằng tôi nghĩ đây là tất cả những gì tốt nhất mà tôi có thể làm được trong hoàn cảnh này các bạn ạ. Tôi không nghĩ Maria có thể thắng tôi đâu. Tôi sẽ giữ đôi giày có chữ ký của Messi này. Quá đa cưng ơi. Hết giờ rồi. Được rồi, tôi xong rồi. Thực ra trông khá sạch sẽ đây chứ. Không còn cực đất nào cả. Chà, chúng ta có một đôi giày đá bóng.
Nhưng kể cả tôi có thằng thì tôi cũng không muốn đôi này đâu. Nhìn này, nó bị hỏng bởi một loại bút gì đó. Ôi không. Ý cô là sao? Đây là bút tích của Ronaldo đó. Rất quý giá, làm ơn hãy thật cẩn thận với nó. Được thôi. Khá rõ ràng anh sẽ thắng rồi. Chà, dù sao thì chúng ta cứ xem như thế nào đã. Được rồi, chuẩn bị thôi. 3, 2, 1, bắt đầu. Thắng rồi. Tuyệt vời. Các bạn ơi, tôi có thể bán cho các bạn đôi này với giá 20 đô. Thật. Được thôi, tôi lấy, tôi xe. Tiền đâu? Không, anh phải đưa. Tôi cho cô sau. Được rồi, các bạn ơi, đã đến lúc cho một vòng đầu mới rồi. Và tôi thực sự muốn thử nghiệm trực giác của mình. Tôi sẽ cố gắng đoán xem bên trong hộp này có gì. Là thật, có điều gì đó mách bảo tôi rằng món đồ này có liên quan đến một YouTuber nào đó. Chà, đối với món đồ này đây, tôi sẽ sử dụng cây cào số 3. Hãy cùng xem thử bên trong này rốt cuộc là có món gì nhé. Một thanh kiếm Minecraft, các bạn biết không, vật này cũng khá là tốt đó. Các bạn ơi, nếu tôi là Maria, cá nhân tôi sẽ bắt đầu lo lắng vì cô ấy đang đối mặt với một bậc thầy kiếm thật sự. Chặn đoan đó đi được không? Hy vọng không ai thấy. Chắc chắn không. Cảm ơn. Ồ, cái này khá nặng. Tôi nghĩ đây có thể là một bộ cổ tỷ phú hoặc một cuốn sách lớn. Tôi không biết nhưng sẽ tìm ra. Giờ là lúc chọn đờ. Mong may mắn. 21. Tôi nghĩ đó là một cái máy hút bụi có bàn chải. Chà, để xem nó hoạt động thế nào. Ôi, tạ ơn Chúa là nó không bị hỏng. Ôi không, các bạn ơi, nó đã vỡ rồi. Chà, giờ tôi có 2 dụng cụ để xem tôi có thể làm gì. Đây là vòng đầu quyết định, vì vậy tôi phải dọc toàn bộ sức lực của mình vào 2 phần này. Được rồi, 3, 2, 1, chúng ta bắt đầu thôi. Xem ra 2 mảnh này không thực sự hiệu quả lắm. Chúng ta đã dọn dẹp được một chút ở đây rồi. Cố gắng lên nào, mình hãy dùng cái mảnh còn lại kia. Tôi sẽ thử mất sau. Cố lên, cố lên. Ồ, cái đó là cái gì vậy? Chắc chắn có thứ gì đó. Quá nhiều bụi, trông giống như logo Miss Beast vậy. Liệu đây có phải là chiếc hộp của Miss Beast chứa đầy tiền mặt không? Tôi thực sự rất nóng lòng muốn biết bên trong có gì. Hãy cùng mở nó ra nào. Được rồi, chúng ta hãy bắt đầu thôi. Nhưng theo tôi thì chúng ta nên xoay cái này theo hướng này thì sẽ tốt hơn rất nhiều. Bắt nó lên nào và... Không được. Các bạn ơi, tôi nghĩ tốt hơn là nên đâm vào nó bằng cái mũi nhọn này. Cái này không hiệu quả. Ôi, hút ngay. Giờ hãy hút sạch nó đi. Hả? Cái gì đây? Các bạn ơi, tôi nghĩ đây là logo Miss Beast. Có thể có tiền ở trong. Tôi phải nhanh lên mới được. Cố lên, cố lên. Cố lên. Tôi đã làm hết sức rồi các bạn ạ. Vẫn còn rất nhiều bụi bặm trên chiếc vali này, nhưng hy vọng chúng ta có thể mở nó ra và lấy được ít tiền. Đi cân với Maria thôi. Tôi đã hoàn tất công việc của mình rồi. Cái này nhìn giống một chiếc cắp có gần logo của Mr. Beast. Và có gì đó bên trong. Tôi thực sự hy vọng đây là tiền và tôi có thể thắng được nó. Chà, Maria, cô biết nó là gì rồi đúng không? Một ít tiền mặt. Thực sự thì về độ bặm của cả hai món trông có vẻ khá tương đồng, nhưng chúng ta hãy cùng xem món đồ nào sẽ nhẹ hơn khi đặt lên cân nhé. Tôi thực sự rất mong muốn có được số tiền mặt này. Đúng vậy, nhớ đâu có 10.000 đô la bên trong thì sao? Được rồi, cùng xem nào. 3, 2, 1, bắt đầu. Đúng vậy, tôi đã nhận được số tiền rồi. Chà, chúc mừng Maria, cô đã thắng vòng này. Anh có thể giúp tôi mở chiếc cặp có tiền bên trong của tôi được không? Được rồi, để xem giải thưởng của cô nào. Giao. Cái gì? Lẽ ra mình đã có thể có nó. Không thể nào, cho tôi với. Không. Đến lúc cho vòng tiếp theo. Khoan đã, vòng này họ chỉ đưa cho chúng ta một tảng đá thôi sao? Được rồi, chà, để xem chúng ta sẽ dùng dụng cụ gì. Sở 20 bổn. Nào, cùng xem món đồ đó là gì. Chà, cái máy xúc mini này là gì vậy ta? Trông nó rất là ngầu. Tôi muốn thử nó. Mọi người ơi, tôi không biết cái máy xúc mini này có đủ tốt để làm sạch cả tảng đá này hay bất cứ thứ gì bên trong không. Nhưng chúng ta có thể thử và cố gắng đánh bại Maria lần nữa. Chà, lần trước cô ấy đã thắng tôi, nhưng lần này tôi sẽ thắng cô ấy. Được rồi, mọi người, đến với vòng đầu kế tiếp và món đồ này thì trông giống hệt một cái bánh sừng bò vậy. Ý tôi là nhìn xem, hình dáng, mọi thứ. Thôi, không lãng phí thời gian nữa, đi thẳng đến bể cá thôi. Nào, 2. Một chiếc giày cao gót, cái này khá sắc và nhọn. Chúng ta hãy thử nghiệm với một cú đánh thật mạnh xem sao.
Được rồi, bắt máy lên đi. Giờ thì bắt đầu tính giờ thôi. Tôi phải học cách sử dụng cái này đã. Nào máy xúc, chúng ta cần mạnh hơn nữa. Xúc nó lên, xúc nó lên. Đúng rồi. Ok, chúng ta đã phá được một ít. A little Sau đó lâu longer hơn vài than a phút. few minutes later. Cái này không hiệu quả. Chúng ta sẽ... Nhìn này, chiếc tay cầm chơi game tuyệt đẹp. Phải cẩn thận để không làm hỏng nó. Nhìn kìa, nó gần như sạch bọng rồi. Tôi chỉ việc đập nhẹ 2 cái là nó đã ra ngay. Giờ đây tôi chỉ cần đứt đeo tất cả các chi tiết nhỏ xíu ra. Dưới cần điều khiển, mỗi gram đều quan trọng. Không biết Ivan đang làm tới đâu rồi. Thời gian còn lại rất ít. Nhanh lên, làm gì đó đi làm ơn. À, hết giờ rồi. Được rồi chà, tôi nghĩ mình đã phá được khá khá bằng cái máy xúc mini này. Khá tốt, một món đồ chơi thực sự tốt. Đây là thứ mà tôi đã làm được. Nó vẫn còn dính một chút bùn đất, nhưng tôi rất mong đồ của Maria sẽ bắn hơn nhiều để tôi có thể giành chiến thắng ở vòng này và cả toàn bộ video. Giờ thì hãy mang nó đi cân để xem kết quả. À được rồi, hết giờ. Cái này trông khá sạch sẽ. Không còn mang bám, không còn gì cả. Yeah, tôi nghĩ mình sẽ thắng. Được rồi, hãy cân tay cầm chơi game của chúng ta nào. Ok. 3, 2, 1, bắt đầu nào. Cố lên, cố lên. Vâng, thắng rồi, tuyệt vời quá. Chúc mừng nha Maria, cô đã dùng dụng cụ gì để làm sạch tay cầm chơi game vậy? Tôi dùng một chiếc giày cao gót. Chà, cái này hay thật, cô biết không, tôi có một cái máy xúc mini, tôi đã cố dùng nó để xúc cái tay cầm chơi game nhưng không được như ý lắm. Đúng thế. Nhưng mà anh biết rồi đó, bây giờ anh sẽ phải chịu hình phạt mà mình đáng phải nhận rồi. Ôi không, tôi hoàn toàn lãng quên chuyện đó rồi. Đi nào. Được rồi, đi thôi nào. Các bạn à, thực sự là tôi đã tin chắc rằng mình sẽ thắng, nhưng hôm nay may mắn đã không mỉm cười với tôi. Đến giờ chịu phạt rồi. Không, làm ơn, tôi không muốn làm đâu, thôi nào. Đây là một món giải khát lạnh. Anh biết phải làm gì rồi đấy. Trông có vẻ đáng sợ đấy, nhưng tôi sẽ chỉ thực hiện sau khi tất cả các bạn đã nhấn nút like đó nhá. Nhanh lên nào. Được rồi, bắt đầu đếm ngược. 3, 2, 1. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian theo dõi video này. Hãy nhớ bấm nút thích, đăng ký kênh và để lại bình luận nhé. Xin chân thành cảm ơn. Tạm biệt tất cả mọi người.